Sau khi bị phế truất, ông bị bắt giam trong ngục và qua đời trong tù vào tháng 10 năm 1884 do bị bỏ đói. Cuộc đời ông kết thúc trong sự cô đơn và oan khuất, để lại nhiều tiếc thương và đau xót cho người thân. An Lăng, lăng vua Dục Đức. Sau cái chết bi thương của vua Dục Đức, con trai ông là vua Thành Thái đã lên ngôi và quyết định kiến trúc khu tẩm điện lăng vua Dục Đức. Khu tẩm điện trong lăng vua Dục Đức là một phần quan trọng trong tổng thể khu lăng tẩm, có diện tích mặt bằng rộng 6.245 mét vuông án, bao bọc bởi không gian yên bình và cổ kính, đặc trưng của vùng đất cố đô Huế. Điểm nhấn của khu tẩm điện chính là công trình Điện Long Ân, một trong những tác phẩm kiến trúc tiêu biểu, mang đậm phong cách hoàng gia triều Nguyễn. Điện Long Ân không chỉ là nơi thờ cúng các vị vua mà còn chứa đựng những giá trị kiến trúc và nghệ thuật đặc sắc. Điện Long Ân được thiết kế theo kiểu nhà kép, gồm hai lớp nhà liên tiếp nối với nhau, tạo nên một không gian rộng rãi và thông thoáng. Kiểu kiến trúc này rất phổ biến trong các cung điện của triều Nguyễn, nhưng lại mang những nét riêng biệt tại lăng Dục Đức. Điện được xây dựng với 6 bộ vì kèo nóc tại 5 gian nhà phía trước. Những vì kèo này được kết cấu theo lối trồng giường giả thủ, một kỹ thuật xây dựng phức tạp, đòi hỏi sự khéo léo và tỉ mỉ trong từng chi tiết. Trồng giường giả thủ là một phương pháp sử dụng các khung gỗ đan xen nhau, chồng lên nhau để tạo nên độ vững chắc cho mái nhà mà không cần sử dụng nhiều cột trụ chống đỡ, từ đó tạo ra không gian mở và thoáng đãng hơn. Không chỉ là cấu trúc mang tính kỹ thuật, những bộ vì kèo tại Điện Long Ân còn được chạm khắc vô cùng tinh xảo với những hình ảnh hổ phù, biểu tượng uy quyền và sức mạnh. Các chi tiết mặt hổ phù được chạm khắc trên gỗ không chỉ để trang trí mà còn mang ý nghĩa tâm linh sâu sắc, thể hiện sự tôn nghiêm của khu lăng tẩm. Từng nét chạm khắc mềm mại, uyển chuyển nhưng vẫn mạnh mẽ, phản ánh tay nghề điêu luyện của những nghệ nhân cung đình thời bấy giờ. Những họa tiết này đã góp phần làm tăng thêm vẻ đẹp trang trọng và hùng vĩ cho công trình, đồng thời khẳng định giá trị nghệ thuật vượt thời gian của kiến trúc cung đình Huế. Điện Long Ân không chỉ là một công trình kiến trúc có giá trị về mặt thẩm mỹ, mà còn mang trong mình những ý nghĩa lịch sử sâu sắc. Đây là nơi thờ cúng vua Dục Đức, một vị vua có cuộc đời bi thương và đầy biến cố, cùng với các thế hệ con cháu của ông là vua Thành Thái và vua Duy Tân. Điện Long Ân là nơi lưu giữ và truyền tải những giá trị về lòng hiếu thảo, tình cảm gia đình và sự gắn bó giữa các thế hệ trong gia đình hoàng tộc. Ngoài ra, các công trình kiến trúc khác xung quanh quanh Điện Long Ân cũng được xây dựng theo phong cách hoàng gia triều Nguyễn, với các cột trụ, mái ngói và hệ thống tường bao quanh được làm từ gạch và gỗ. Mỗi công trình đều toát lên vẻ đẹp cổ kính, trang nghiêm, hòa hợp với thiên nhiên xung quanh. Không gian bên trong lăng tạo cảm giác thanh tịnh, yên bình, nhưng không kém phần linh thiêng, thể hiện sự tôn kính đối với các vị vua và các thế hệ hoàng gia triều Nguyễn. Kiến trúc của lăng vua Dục Đức, đặc biệt là khu tẩm điện và Điện Long Ân, không chỉ là những công trình tưởng niệm mà còn là biểu tượng của nghệ thuật kiến trúc cung đình Việt Nam dưới thời Nguyễn. Những đường nét chạm khắc tinh xảo, sự kết hợp hài hòa giữa các yếu tố kiến trúc và không gian, cùng với giá trị lịch sử của khu lăng tẩm đã khiến nơi đây trở thành điểm đến thu hút nhiều du khách, nhà nghiên cứu lịch sử và những người yêu thích kiến trúc cổ. Với vẻ đẹp tinh tế và giá trị lịch sử to lớn, Lăng Dục Đức nói chung và Điện Long Ân nói riêng đã góp phần làm phong phú thêm di sản văn hóa và kiến trúc của vùng đất cố đô Huế. Đồng thời là nơi lưu giữ những câu chuyện về các vị vua đã trải qua những biến động lịch sử, nhưng vẫn để lại dấu ấn mạnh mẽ trong lòng dân tộc. Lịch sử Lăng vua Dục Đức ở Huế. Lăng vua Dục Đức hay còn gọi là An Lăng là một trong những khu lăng tẩm hoàng gia nằm ở phía tây thành phố Huế. Đây là nơi an nghỉ của vua Dục Đức, vị hoàng đế thứ 5 của triều Nguyễn. Mặc dù chỉ trị vì trong 3 ngày, vua Dục Đức để lại dấu ấn trong lịch sử với cuộc đời đầy bi kịch và những biến động chính trị. Cuộc đời vua Dục Đức. Vua Dục Đức, tên thật là Nguyễn Phúc Ưng Ái, sinh năm 1852, là con trai thứ hai của Tuy Lý Vương Miên Trinh, cháu nội của vua Minh Mạng. Ông là người hiền lành, sống giản dị và không ham mê quyền lực. Do tính cách hòa nhã và lối sống thanh bạch, ông được vua Tự Đức nhận làm con nuôi. Sau khi vua Tự Đức qua đời vào năm 1883, Ưng Ái được chọn kế vị ngôi vua và lấy niên hiệu là Dục Đức. Tuy nhiên,
Triều đại của ông chỉ kéo dài đúng 3 ngày trước khi bị phế truất bởi các quan đại thần đứng đầu là Tôn Thất Thuyết và Nguyễn Văn Tưởng. Nguyên nhân chính khiến vua Dục Đức bị phế ngôi là do ông đã không tuân thủ nghiêm ngặt di chiếu của vua Tự Đức, đồng thời bị cho là không đủ năng lực và thiếu quyết đoán trong việc trị quốc, đặc biệt khi đất nước đang gặp nhiều áp lực từ Pháp và nội loạn. Sau khi bị phế truất, ông bị bắt giam trong ngục và qua đời trong tù vào tháng 10 năm 1884 do bị bỏ đói. Cuộc đời ông kết thúc trong sự cô đơn và oan khuất, để lại nhiều tiếc thương và đau xót cho người thân. An Lăng, lăng vua Dục Đức. Sau cái chết bi thương của vua Dục Đức, con trai ông là vua Thành Thái đã lên ngôi và quyết định xây dựng một lăng tẩm để an táng cha mình. An Lăng được xây dựng vào năm 1889 trên vùng đất bằng phẳng, không có núi non hùng vĩ bao quanh như các lăng khác, nhưng lại toát lên vẻ yên bình và tôn nghiêm. Lăng không quá đồ sộ, mà mang một nét giản dị, gần gũi, phù hợp với lối sống của vua Dục Đức khi còn sống. Một điểm đặc biệt của An Lăng là nơi đây không chỉ là lăng mộ của vua Dục Đức, mà còn là nơi an nghỉ của hai vị vua khác, vua Thành Thái, con trai của vua Dục Đức, và vua Duy Tân, cháu nội của vua Dục Đức. Cả hai vị vua này đều nổi tiếng với tinh thần yêu nước và chống Pháp, nhưng cũng gặp phải những biến cố lớn trong cuộc đời. Khu lăng được chia thành hai khu vực chính. Khu lăng mộ, gồm 3 ngôi mộ của vua Dục Đức, vua Thành Thái và vua Duy Tân. Các ngôi mộ được sắp xếp theo hàng ngang, đơn giản nhưng vẫn thể hiện sự uy nghiêm. Khu điện thờ, đây là nơi thờ cúng vua Dục Đức và gia đình. Khu vực này có các công trình kiến trúc truyền thống với tường gạch và mái cổ kính, tạo nên vẻ trang trọng và thiêng liêng. Ý nghĩa lịch sử và văn hóa. Lăng vua Dục Đức, với sự hiện diện của 3 thế hệ hoàng tộc, là nơi ghi dấu nhiều biến cố trong lịch sử triều Nguyễn và phong trào chống Pháp. Mặc dù không có những công trình nguy nga như các lăng vua khác, nhưng An Lăng vẫn thu hút nhiều du khách bởi giá trị lịch sử và cảm xúc đặc biệt mà nó mang lại. Đến đây, du khách không chỉ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp kiến trúc cổ kính, mà còn có cơ hội suy ngẫm về những thăng trầm lịch sử của triều đại cuối cùng của Việt Nam. An Lăng chính là biểu tượng cho sự tôn kính và tưởng nhớ một vị vua có cuộc đời bi thương nhưng không kém phần cao cả. Lăng vua Dục Đức mang lại cảm giác yên bình, thanh tịnh và là nơi để mọi người tôn vinh, tưởng nhớ những người đã khuất, đặc biệt là những vị vua có công lao và tinh thần yêu nước sâu sắc. Lăng vua Dục Đức, An Lăng, có kiến trúc khiêm tốn và giản dị hơn so với những lăng tẩm hoành tráng của các vị vua khác trong triều Nguyễn như lăng Tự Đức hay lăng Khải Định. Tuy nhiên, chính sự đơn sơ và giản dị ấy lại phản ánh một cách chân thực về cuộc đời đầy bi kịch và số phận thăng trầm của vua Dục Đức. Ở trung tâm của Bửu Thành, khu vực bao quanh lăng mộ, có một nhà huỳnh ốc dạng phương đỉnh thay thế cho nhà bia thường thấy. Tuy nhiên, điều đặc biệt là bên trong nhà huỳnh ốc không có bia đá hay bi ký khắc ghi chiến tích hoặc công trạng của vị vua. Thay vào đó, chỉ có một sập đá và kỷ đá để bày hương án và hào xoạn mỗi khi tổ chức lễ cúng giỗ cho nhà vua. Sự thiếu vắng của các công trình lớn và chi tiết phức tạp càng làm nổi bật sự khiêm tốn và đơn giản trong đời sống của vua Dục Đức, người đã trải qua những biến cố lịch sử đau thương. Phong cách và giá trị của lăng Dục Đức. So với những lăng tẩm khác, lăng Dục Đức không có những chi tiết điêu khắc cầu kỳ hay những tượng đá sừng sững uy nghi. Sự đơn giản ấy phản ánh chính cuộc đời của vua Dục Đức, một vị vua bị phế truất chỉ sau 3 ngày đăng quang và sau đó phải chịu cảnh tù đày, kết thúc cuộc đời trong đau khổ. Lăng không có những công trình xa hoa mà tập trung vào sự thanh tịnh và yên bình, phù hợp với tính cách và lối sống giản dị của nhà vua. Mặc dù không có những công trình đồ sộ như lăng Minh Mạng hay lăng Khải Định, lăng Dục Đức vẫn có một giá trị lịch sử và văn hóa đặc biệt. Đây không chỉ là nơi an nghỉ của vua Dục Đức, mà còn là nơi yên giấc của hai vị vua Thành Thái và Duy Tân, những vị vua nổi tiếng với tinh thần yêu nước, chống lại ách đô hộ của thực dân Pháp. Sự hiện diện của 3 vị vua trong cùng một khu lăng tẩm đã tạo nên một dấu ấn lịch sử đặc biệt, tượng trưng cho một gia đình hoàng tộc chịu nhiều biến cố lịch sử. Lăng Dục Đức với kiến trúc giản dị và không gian yên bình là nơi phản chiếu những giá trị về lòng hiếu kính, sự kết nối giữa các thế hệ trong gia đình hoàng tộc và tinh thần yêu nước của các vị vua triều Nguyễn.
Khu lăng tẩm này không chỉ là một di tích lịch sử quan trọng mà còn là biểu tượng của sự tôn trọng và tưởng nhớ đối với những con người đã sống và cống hiến trong những thời kỳ đầy biến động của lịch sử dân tộc. Chính sự đơn sơ nhưng trang nghiêm ấy đã khiến Lăng Dục Đức trở thành một trong những địa điểm đặc biệt và thu hút du khách đến thăm. Không chỉ để chiêm ngưỡng kiến trúc mà còn để hiểu thêm về một phần quan trọng trong lịch sử triều Nguyễn. Không có sự đồ sộ và hoành tráng như các lăng của những vị vua khác. Điều này không chỉ phản ánh số phận bi kịch của vua Dục Đức mà còn thể hiện tinh thần hiếu thảo của vua Thành Thái, phận bi thảm của vua Dục Đức. Vua Dục Đức, tên thật là Nguyễn Phúc Ưng Ái, sinh ngày 23 tháng 2 năm 1852, là con trai thứ hai của Tuy Lý Vương Miên Trinh, một người con trai của vua Minh Mạng, cha và là cháu nội của vị hoàng đế vĩ đại này. Từ nhỏ, Ưng Ái đã nổi tiếng là người hiền lành, chất phác và sống cuộc đời thanh bạch, không ham mê quyền lực hay danh vọng. Chính vì lối sống giản dị ấy mà ông không hề được kỳ vọng sẽ trở thành hoàng đế. Thế nhưng, cuộc đời ông thay đổi hoàn toàn khi vua Tự Đức, vị hoàng đế có thời gian trị vì lâu nhất của triều Nguyễn, qua đời vào năm 1883. Lúc bấy giờ, Tự Đức không có con nối dõi và triều đình buộc phải chọn một trong những người cháu trong hoàng tộc để kế vị. Trong số đó, Ưng Ái được chọn và đưa lên ngai vàng với niên hiệu Dục Đức. Cuộc đời ngắn ngủi trên ngôi vua. Dù đã được chọn làm hoàng đế, nhưng vua Dục Đức chỉ trị vì đúng 3 ngày, một trong những khoảng thời gian ngắn nhất trong lịch sử triều Nguyễn. Nguyên nhân dẫn đến việc ông bị phế truất và kết cục bi thảm bắt nguồn từ những biến động chính trị trong triều đình lúc bấy giờ. Theo di chúc của vua Tự Đức, Dục Đức đã được đề cử làm người kế vị. Tuy nhiên, ngay sau khi đăng quang, ông đã gây ra sự bất bình lớn trong nội các khi muốn bỏ qua nhiều đoạn trong di chiếu mà vua Tự Đức đã để lại. Hành động này bị coi là thiếu tôn trọng và không tuân thủ theo quy định của hoàng tộc. Chính vì thế, hai quan đại thần quyền lực lúc bấy giờ là Tôn Thất Thuyết và Nguyễn Văn Tường đã liên kết với nhau để hạ bệ Dục Đức. Ngày thứ ba sau khi lên ngôi, vua Dục Đức bị phế truất và bắt giam. Triều đình đưa một người cháu khác của vua Tự Đức là Hiệp Hòa lên kế vị, nhưng bản thân Dục Đức đã bị giam cầm tại ngục thất trong suốt phần đời còn lại của mình. Cuộc đời trong ngục tù và cái chết bi thảm. Cuộc sống của vua Dục Đức sau khi bị phế truất là chuỗi ngày dài trong cảnh ngục tù tăm tối. Ông bị giam tại Thái Y Viện, một nơi dành cho việc chữa bệnh, nhưng thực chất lại là một nơi cô lập hoàn toàn. Đối với một người từng giữ ngôi vị cao quý nhất trong triều đình, sự giam cầm này không chỉ là sự tra tấn về thể xác, mà còn là nỗi đau tinh thần vô cùng lớn. Vào tháng 10 năm 1884, vua Dục Đức qua đời trong ngục tù vì đói khát và thiếu thốn. Có nhiều ghi chép cho biết rằng ông đã bị bỏ đói đến chết, một kết cục vô cùng bi thảm cho một vị hoàng đế từng đứng đầu quốc gia dù chỉ trong 3 ngày ngắn ngủi. Sau khi qua đời, thi hài ông được đưa về an táng tại một khu đất nhỏ không xa khỏi thành nội Huế. Tưởng nhớ sau cái chết đầy oan khuất của vua Dục Đức, con trai ông là vua Thành Thái, vị vua thứ 10 của triều Nguyễn, đã lên ngôi vào năm 1889. Với lòng hiếu thảo, vua Thành Thái đã ra lệnh xây dựng một lăng tẩm để an táng cha mình, mang tên An Lăng. Lăng Dục Đức không chỉ là nơi an nghỉ của vua mà còn là nơi chôn cất hai vị vua khác của triều Nguyễn, vua Thành Thái và vua Duy Tân. Cả ba vị vua này đều có những số phận bi thương và đều nổi tiếng với tinh thần yêu nước, chống lại sự đô hộ của thực dân Pháp. Lịch sử triều Nguyễn, giai đoạn vua Dục Đức trị vì ngắn ngủi, là một thời kỳ đầy biến động và bất ổn. Triều đình Huế lúc đó đang phải đối mặt với những áp lực khủng khiếp từ phía thực dân Pháp, cùng với những cuộc xung đột nội bộ giữa các quan đại thần và hoàng tộc. Sự phế truất của vua Dục Đức không chỉ là hậu quả của sự tranh giành quyền lực, mà còn là kết quả của một giai đoạn lịch sử đầy biến động và mâu thuẫn sâu sắc. Tuy trị vì chỉ trong một khoảng thời gian ngắn, nhưng cuộc đời của vua Dục Đức lại là một tấm gương sáng về sự chịu đựng và lòng kiên cường. Sự ra đi của ông để lại nhiều tiếc nuối, nhưng cũng là biểu tượng cho một thời kỳ đầy sóng gió của lịch sử Việt Nam. Lăng Dục Đức, với kiến trúc đơn giản nhưng chứa đựng nhiều giá trị lịch sử, là nơi lưu giữ những câu chuyện về một vị vua đầy bi kịch. Qua lăng tẩm này,
Hậu thế có thể cảm nhận được sự biến động khắc nghiệt của lịch sử, cũng như hiểu thêm về một gia đình hoàng tộc đã góp phần tạo nên những dấu ấn không thể phai mờ trong triều Nguyễn.